Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 146, ngay khi biết Vương Lâm lại bậc đại năng, Chiến Không Liệt cũng ngay lập tức cáo từ rồi co giò bỏ chạy mất mật. Sau khi Chiến Không Liệt rút lui, Vương Lâm liền hỏi thân công hổ về thư triệu tập và biết được đó là lệnh gọi cạnh tranh làm sứ giả của Lôi Tiên Điện. Nghe xong, Vương Lâm nhắm mắt tiếp tục tu luyện, còn thân công hổ cũng phấn khởi khoanh chân ngồi xuống hấp thu lôi điện. Một ngày nọ, Vương Lâm mở hai mắt, hắn chủ động đuổi thân công hổ đi vì cảm thấy không thoải mái khi có người đi theo. Bởi vậy mà trước khi đi, thân công hổ đã để lại cho Vương Lâm một ngọc giản chứa tinh đồ chi tiết của La Thiên Tinh Vực. Thời gian thấm thoát trôi qua, nguyên lực của Vương Lâm đã ổn định, nguyên thần đã tới trạng thái bão hỏa do giới hạn tu vi chưa đột phá bước thứ hai. Hiểu rõ điều này, hắn đứng dậy đi ra rìa lôi chỉ để chuẩn bị rời đi, bước lên lưng lôi thú, cả hai hóa thành một đạo lôi quang bay thẳng vào tinh không. Vừa đi, Vương Lâm vừa kiểm tra Thiên Nghịch Châu, hắn nhận thấy hồn phách Lý Mộ Uyển và Vương Bình vẫn bình an. Dựa vào tinh đồ của thân công hổ, Vương Lâm quyết định tìm một tinh cầu hoang dã để bế quan nâng cao tu vi. Đúng lúc này, tinh kiếm trong túi trữ vật chấn động dữ dội, bên trong Hứa Lập Quốc gào thét nói: "Kiếm ý chết tiệt, Hứa ra ngươi cuối cùng cũng sẽ nuốt lấy ngươi. Từ nay về sau, lão tử sẽ trở thành kiếm linh chân chính, lão tử cũng lợi hại, rất lợi hại đấy. Tiểu Lâm tử, ngươi còn chưa thả Hứa đại gia ta ra? Hừ, ta nói cho ngươi biết, lão tử hiện giờ rất lợi hại đấy." Nghe vậy, Vương Lâm giữ nét mặt bình tĩnh, tay phải bấm quyết hung hăng, vỗ lên túi trữ vật để trấn áp luồng xung kích kia. Bị cắt ngang, Hứa Lập Quốc vẫn cố vớt vát nói: "Ôi, Tiểu Lâm tử, ngươi hiện giờ không muốn làm rõ tình hình sao? Đại gia ta không trách ngươi, đại gia ta hiện giờ cũng không còn là tiểu Hứa Lập Quốc năm đó nữa, đại gia ta đã kế thừa viễn cổ kiếm ý." Nghe đến đây, Vương Lâm khẽ cau mày, bình thản nói: "Ồn ào." Dứt lời, hắn liền khóa chặt âm thanh của Hứa Lập Quốc lại. Tiếp theo, hắn và lôi thú cùng nhau tiếp cận một tinh cầu màu xanh nước biển có tên là Thanh Linh Tinh. Thần thức quét, Vương Lâm thấy nơi đây người tu tiên có tu vi cao nhất chỉ tới Nguyên Anh, rất giống Chu Tức Tinh, khiến Vương Lâm nhớ nhà. Tiếp theo, Vương Lâm thu lôi thú vào túi trữ vật rồi trực tiếp xuyên qua khí quyển, chọn ngọn núi tên Hoành Vân Phong làm điểm dừng chân. Và một ngày, gia chủ Trương gia là Trương Tân Hải, tu vi Nguyên Anh hậu kỳ và toàn thân đã phát ra tử khí, chuẩn bị qua đời tới ngọn núi này. Bất ngờ, hắn thấy trước mắt mình chính là Vương Lâm. Vương Lâm nhìn về phía xa xôi rồi lên tiếng nói: "Nơi đây không tồi." Nghe thế, Trương Tân Hải trong mắt lộ vẻ hoảng sợ, còn Vương Lâm, hắn lắc đầu nhìn ngôi mộ xây sẵn cho kẻ kia và nói tiếp: "Đáng tiếc, đỉnh núi như thế này lại bị người dùng làm nơi tể quy tiên." Dứt lời, hắn vung mạnh tay phải, khiến cả ngọn núi khổng lồ bầm ầm run rẩy. Toàn bộ tử khí tích tụ suốt vô số năm qua tại nơi này lập tức bị quét sạch, ngọn núi trong nháy mắt như được tái sinh với sức sống vô cùng dồi dào. Chứng kiến cảnh tượng đó, Trương Tân Hải vô cùng kích động, hắn lập tức quỳ sụp xuống đất, cung kính nói: "Vạn bối Trương Tân Hải bái kiến tiền bối nếu thích Hoành Vân Sơn Phong này, vạn bối sẽ lập tức dâng tặng. Tuổi thọ của ngươi sẽ hết, việc này cho dù với sức mạnh của ta cũng không dễ dàng thay đổi. Xin tiền bối đừng hiểu lầm, vạn bối hiểu được thiên mệnh, không cần tiền bối tương trợ. Trước khi qua đời có thể gặp được tu sĩ đại thần thông như ngài, vạn bối không có gì tiếc nuối. Đừng nói là ngọn núi này, cho dù là Thanh Linh Tinh này, nếu tiền bối thích, tại hạ cũng có thể dâng tặng." Nghe vậy, Vương Lâm liền bấm quyết, đánh ra một ấn ký vào mi tâm Trương Tân Hải để thiêu đốt linh lực trong cơ thể hắn. Đây là thần thông Vương Lâm vừa mò mẫm được sau khi chạm vào bước thứ 3. Làm xong, hắn nhẹ nhàng nói: "Thay đổi vận mệnh của ngươi thì ta không làm được, nhưng lấy linh lực của ngươi thiêu đốt, tăng tuổi thọ thêm 10 năm thì có thể làm được." Nhận được 10 năm thọ nguyên, sắc mặt Trương Tân Hải lập tức hồng hào trở lại. Hắn hít sâu, vội vàng biểu thị lòng trung thành đáp: "Đa tạ tiền bối có gì dạy bảo, vạn bối sẽ dốc toàn lực để làm." Vương Lâm liền đưa ra điều kiện: "Ta cho ngươi thời gian 10 năm tích góp oán khí của phàm nhân trong thiên hạ, càng nhiều càng tốt. Nếu ngươi cuối cùng có thể làm cho ta vừa lòng, như vậy một khi ta còn ở trên tinh cầu này, hương hỏa của Trương gia ngươi sẽ không ngừng. Đi đi." Dứt lời, Vương Lâm vung tay áo tạo ra một con cuồng phong cuốn mây mù bao phủ đưa tên kia rời đi. Đến khi mây tan gió lặng, Trương Tân Hải lập tức trở về gia tộc để triển khai mệnh lệnh. Tại đỉnh núi, Vương Lâm bắt đầu bố trí cấm địa, hắn vỗ túi trữ vật, lấy ra tôn hồn phiên dài 3 trượng và cắm mạnh xuống mặt đá. Lá cờ mở ra, vô số hồn phách cùng 3 đại chủ hồn lao ra bao phủ ngọn núi trong một màn sương đen nồng đậm. Tiếp đó, hắn dùng ngón tay bắn một luồng đại lực vào vách núi, tạo ra một tòa động phủ khổng lồ có cửa động nằm ngay trên đỉnh. Bố trí xong, Vương Lâm khoanh chân ngồi xuống và truyền ra một đạo thần niệm quát: "Từ hôm nay trở đi, nơi này sẽ là tu chân tinh của ta. Bên trong Hoành Vân Sơn Phong là cấm địa, người nào dám vào quyết không buông tha." Thần niệm khổng lồ này khiến tất cả tu sĩ trên tinh cầu đại biến sắc mặt, thừa nhận Vương Lâm chính là chủ nhân trí tôn tối cao của Thanh Linh Tinh. Thời gian trôi qua, Trương Tân Hải đã đem yêu cầu của Vương Lâm truyền đạt tới tất cả các gia tộc tu chân. Toàn bộ tu sĩ trên tinh cầu liên tục bôn ba khắp phố phường để thu thập oán khí từ người phàm. Dù vậy, do lượng phàm nhân quá đông, sau 5 năm họ mới chỉ tích góp được chưa đầy 4 phần chỉ tiêu, khiến Trương Tân Hải vô cùng lo lắng. Trong suốt 5 năm này, Vương Lâm vẫn tập trung tế luyện pháp bảo.
Hắn dùng lôi quang để chữa trị Bình Phong Sơn Hà Đồ đang tổn hại nghiêm trọng, đồng thời lấy khí nguyên thần khôi phục lại hòn sơn thạch của tiên giới. Riêng về vương miện hoa hồng màu lam của Hồng Điệp, hắn vẫn chưa thể nghiên cứu ra cách dung hợp. Cuối cùng, Vương Lâm lấy ra côn cực tiên rồi lẩm bẩm: trong tất cả pháp bảo của ta, đây là vật duy nhất ẩn chứa phương hướng bước thứ 3 mà ta đã nhìn thấy. Việc này thật sự là hết sức kỳ dị. Nói rồi, Vương Lâm phát hiện ra bản thể của nó là nhân, nguyên thần là quả. Với việc ý cảnh đang chuyển hóa từ đạo luân hồi sang đạo nhân quả, Vương Lâm quyết định dùng côn cực tiên làm vật thay thế để ngưng hóa và đại diện cho nhân quả ý cảnh, là pháp bảo công kích tốt nhất cho chuyến đi tới Lôi Chi tiên giới. Nghĩ là làm, Vương Lâm cầm côn cực tiên vung mạnh rồi nói: sử dụng ngươi làm pháp khí đại diện cho ý cảnh của ta. Dứt lời, hắn nhắm mắt ngưng thần để tâm thần chậm rãi dung nhập vào pháp bảo. Tuy nhiên, trong lúc Vương Lâm đang tĩnh tâm tế luyện, tiếng huyên náo duy nhất đến từ Hứa Lập Quốc. Tên này bằng cách nào đó đã phá bỏ phong ấn trên túi trữ vật, tuy không thể ra ngoài nhưng liên tục kêu gào hống hách quát: Tiểu Lâm tử, ngươi có dám thả Hứa đại lão gia của ngươi ra không? Lão tử hiện giờ rất lợi hại, ngươi cũng không dám thả ta ra đúng không? Yên tâm, lão tử tuyệt đối sẽ không ra tay với ngươi, điều ta muốn là từ nay về sau, ngươi phải đi theo lão tử, thân phận chúng ta đổi lại cho nhau, sau này ta sẽ là Hứa chủ nhân. Thanh âm vừa dứt thì cùng lúc này, khi côn cực tiên đã bước đầu dung hợp hoàn chỉnh với nhân quả ý cảnh, Vương Lâm liền ném Hứa Lập Quốc ra ngoài, quát: Lan ra đây! Ngươi dám nói như vậy về Hứa gia ngươi hả? Tiểu Lâm tử, ngươi không hiểu rõ tình hình sao? Lão tử đã không còn là Hứa Lập Quốc năm đó. Lão tử Hứa Lập Quốc rốt cuộc cũng có ngày hôm nay, ha ha, trời xanh động lòng thương, lão tử rốt cuộc cũng hết khổ rồi. Dứt lời, Hứa Lập Quốc lộ vẻ hung ác, toàn thân dung nhập vào tinh kiếm, sau đó nó xé rách hư không, lao thẳng về phía Vương Lâm. Đối diện với đòn tấn công, Vương Lâm vẫn thản nhiên ngồi im, nhưng cây côn cực tiên trên đầu gối đã lóe lên, rồi bay vút lên không trung, uy áp tản ra. Thấy thế, Hứa Lập Quốc hoảng hốt, dừng đại kiếm lại giữa chừng, sau đó bộc phát kiếm ý nồng đậm hơn để kiên cường chống trả. Nhìn nó, Vương Lâm lạnh giọng: mọi chuyện trên thế gian này khó thoát khỏi nhân quả, nhân không nơi nào không có, quả nơi nơi đều tồn tại. Dứt lời, côn cực tiên nhoáng lên, đầu đuôi đan xen kết thành một vòng tròn như mở ra cánh cửa lớn của vận mệnh. Thanh đại kiếm của Hứa Lập Quốc không tự chủ được dây thẳng vào vòng tròn đó và nhanh chóng bị tan rã để lộ ra thân hình Hứa Lập Quốc. Tiếp đó, Vương Lâm chậm rãi lên tiếng: nhân quả, đó là căn nguyên của vạn vật. Nói rồi, thân thể của Hứa Lập Quốc cũng tiêu tán với tốc độ chóng mặt. Hắn sợ hãi đến hồn siêu phách lạc, lập tức đổi giọng cầu xin nói: chủ nhân, ta sai rồi, tiểu Hứa tử sai rồi, lần này ta thật sự sai lầm rồi, tha cho ta một lần nữa đi. Viễn cổ kiếm ý của ngươi, nhân là do ta mới có, quả hiển nhiên vẫn phải thuộc về ta. Chủ nhân, ta biết ta sai rồi, cũng không dám nữa. Hơn nữa, nếu không phải ngươi năm đó đem ta luyện thành ma đầu, ta cũng sẽ không có ngày hôm nay, có phải không chủ nhân? Ngươi xem có phải bởi vì nhân quả hay không? Đúng, đó là nhân quả của ngươi, không phải của ta. Đến đây, Hứa Lập Quốc sợ hãi đến sụp đổ, lập tức thu hồi vẻ hống hách và quay sang nịnh nọt, thề thốt lòng trung thành. Đáp lại, Vương Lâm bình thản cho phép hắn ở lại bên ngoài ngọn núi để tự lĩnh ngộ viễn cổ kiếm ý, chứ không bắt quay về túi trữ vật. Hứa Lập Quốc vừa mừng vừa lo, sợ chủ nhân gài bẫy nên ngoan ngoãn khoanh chân ngồi xuống một bên, ngưng hóa thân hình. Tiếp đó, Vương Lâm vội túi trữ vật giải phóng văn thú và lôi oa cùng một vài con văn thú non dữ tợn. Ngay sau đó, xạ thần sa biến ảo thành lôi thú xuất hiện. Sự có mặt của các linh thú khiến chúng gầm ghè, căm thù lẫn nhau. Hứa Lập Quốc ngồi xem kịch hay, thầm đắc ý nghĩ: mình vẫn là kẻ đi theo chủ nhân lâu nhất và có duyên với mỹ nhân hơn đám hung thú này. Còn Vương Lâm, sau khi nhập đạo, hắn nhận ra tịch diệt chỉ, hóa ma chỉ và hoàng tuyền chỉ không hoàn chỉnh và sẽ gây nguy hại cho việc tu luyện về sau nên bắt đầu cải thiện. Trong 2 năm này, Hứa Lập Quốc chán nản vì bị ngó lơ nên đã lén rời xa Vương Lâm đi tìm người trêu đùa bằng ảo thuật. Cho đến một ngày, khi đang bay lượn chán nản, hắn hưng phấn phát hiện ra có người đang tiếp cận màn sương đen bên ngoài ngọn núi. Đó chính là cha con Trương Tân Hải. Lúc này, Trương Tân Hải thọ nguyên đã cạn, hắn dẫn theo người con trai đến để bàn giao nhiệm vụ Vương Lâm giao phó. Rất nhanh, Hứa Lập Quốc âm thầm áp sát, rồi quát hỏi: người tới là ai? Hãy xưng tên. Trương Tân Hải cung kính ôm quyền đáp: vạn bối Trương Tân Hải đã hoàn thành việc của tiền bối, xin được cầu kiến. Hứa Lập Quốc liền dẫn Trương Tân Hải xuyên qua màn sương đen tới chỗ Vương Lâm, rồi quay lại dọa nạt và ép người con trai bước vào sương mù. Trên đỉnh núi, Trương Tân Hải đặt ngọc giản chứa toàn bộ oán khí của phàm nhân Thanh Linh Tinh xuống đất. Vương Lâm mở mắt, dùng thần thức kiểm tra luồng oán khí khổng lồ như cơn lốc bên trong và tỏ ra hài lòng nói: tốt lắm, người ngươi dẫn đến sau này sẽ là sứ giả của lão phu bên ngoài Hoành Vân Phong. Dứt lời, Vương Lâm ném cho Trương Tân Hải một ít đan dược để giúp người con có cơ hội hóa thần, đồng thời đưa hạt giống thăng tiên quả và dặn lão gieo trồng ngay lập tức. Trương Tân Hải vô cùng cảm động, lạy tạ tiền bối rồi cùng con trai rời đi. Sau sự việc này, Vương Lâm nghiêm khắc cấm túc Hứa Lập Quốc trong vòng 100 trượng vì tội trêu chọc người con trai Trương gia. Hứa Lập Quốc đều oan ức nhưng không dám cãi lời.
Còn Vương Lâm, hắn lập tức đem toàn bộ oán khí thu được hấp thu vào Hoàng Tuyền, giúp nó dần ngưng tụ ra bóng dáng tuyền hồn. Đến năm thứ 18 ở Thanh Linh Tinh, sinh tử luân hồi ý cảnh của Vương Lâm đã hoàn toàn viên mãn, không còn tì vết. Để chuẩn bị đột phá vấn đỉnh hậu kỳ đại viên mãn, đỉnh cao của bước tu đạo đầu tiên, Vương Lâm di chuyển đến một hoang mạc rộng lớn. Tiếp theo, hắn sắp xếp một lượng lớn tiên ngọc thành trận pháp khổng lồ, rồi khoanh chân ngồi vào trung tâm để hấp thu tiên khí. Sau một năm liên tục hấp thụ, tiên ngọc cạn sạch, Vương Lâm lập tức lấy tiên dịch ra nuốt vào, khiến tiên lực gia tăng kinh người. Đến 19 năm 8 tháng ở Thanh Linh Tinh, Vương Lâm cũng chính thức đạt tới vấn đỉnh viên mãn. Tiên khí dồi dào từ cơ thể anh lan tỏa, khiến đất đai vạn dặm xung quanh hồi sinh. Vương Lâm mở mắt khẽ mỉm cười rồi hồi tưởng lại hành trình ngàn năm rồi lẩm bẩm, ngàn năm tu đạo cuối cùng cũng được viên mãn. Ngay sau đó, hắn vỗ túi trữ vật lấy ra tiêm bút, vẽ lên 8 nét ký hiệu, uy lực vượt trội hơn hẳn so với mức giới hạn 7 nét trước kia. Sau khi đạt tới vấn đỉnh đại viên mãn, Vương Lâm khôi phục vẻ thanh nhã như một nho sĩ, thu hồi tiêm bút và nguyên thần vào cơ thể. Và liệu rằng tiếp theo, hành trình của Vương Lâm sẽ còn gì hấp dẫn sau khi đột phá? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!